Và mùa Tết năm nay thực sự là cuộc chiến của các vị thần, và trong khi các bộ phim khác có lợi thế về phần tiếp theo, thì từ đầu bộ phim Anh hùng dạ điêu không chỉ là bộ phim nhanh nhất trong lịch sử điện ảnh Trung Quốc đạt được doanh thu 100 triệu nhân dân tệ trong đợt bán trước, mà nó còn có doanh thu phòng vé bán trước là 350 triệu nhân dân tệ. Kết quả đã giành được chức vô địch phòng vé bán trước vào năm 2025 và cũng đã nhảy vọt lên vị trí thứ 5 trong lịch sử phòng vé bán trước của phim Trung Quốc. Có thể nói nam chính Tiêu Chiến và người hâm mộ đã đóng góp to lớn. Sau khi chiếu phim, bộ phim được đánh giá trên Douban là 330.000 lượt đánh giá, xếp thứ 2 trong số tất cả các bộ phim trong dịp Tết Nguyên đán. Về mặt logic, nếu bộ phim có số lượng rating cao thứ 2 thì nó sẽ có số lượng người xem cao thứ 2. Và do đó sẽ có doanh thu phòng vé cao thứ 2, nhưng thực tế thì lại ngược lại. Bộ phim có tỷ lệ suất chiếu là 5% ở khoảng mức thấp nhất và số lần chiếu thấp, doanh thu phòng vé thấp và số lượng người chấm điểm cũng thấp. Bạn có thể đánh giá một bộ phim trên Douban mà không cần phải xem bộ phim đó. Một số cư dân mạng phát hiện ra rằng nhiều người chưa xem bộ phim có IP đến từ nước ngoài cũng đã cho bộ phim này 1 sao, và một số còn thậm chí tiết lộ rằng họ đã được trả tiền để đăng những đánh giá thậm tệ. Và họ đã cho bộ phim này rất nhiều đánh giá 1 sao. Phải nói rằng xếp hạng phim võ thuật trở thành một nơi để những người trút giận giữ độc hại của mình. Một số người hâm mộ đoàn đội khác không có phim nào được ra mắt cũng tham gia vì nhiều lý do ích kỷ khác nhau, và một số nhóm lợi ích thậm chí đã còn chi ra số tiền rất lớn để đàn áp họ, và điều này thực sự vô lý. Thành thật mà nói, nếu điểm số được đưa ra một cách tùy tiện như vậy thì điểm số đó sẽ không có độ tin cậy. Uy tín luôn được xây dựng trên những quy tắc nghiêm ngặt. Chỉ có một hệ thống công bằng, chính trực và cởi mở, chúng ta mới có thể giành được lòng tin của công chúng. Với độ xếp hạng của Douban, bất kỳ ai cũng có thể xếp hạng một bộ phim, bất kể là họ đã xem hay chưa. Điều này cho thấy ý định xấu lan tràn và mất đi tính công bằng, khiến cho xếp hạng trở nên vô nghĩa. Doanh thu phòng vé trước Tết Nguyên đán năm nay có thể lập kỷ lục phá vỡ 600 triệu nhanh nhất, một nửa công lao đến từ Tiêu Chiến. Dựa vào sức hấp dẫn của bản thân, khuyến khích người hâm mộ mua vé và tạo ra cơn sốt bán vé trước bằng tiền thật. Cho đến nay, bộ phim Anh hùng dạ điêu đã giành được vị trí thứ 2 trong doanh thu phòng vé của bộ phim võ thuật tại Trung Quốc đại lục. Cho dù là đạo diễn Từ Khắc có đổ rượu mới vào bình cũ thì cũng không hề cản trở được nỗ lực dẫn đầu phòng vé của Tiêu Chiến. Bằng cách này cho thấy anh ấy với tư cách là một diễn viên có sức hút cực kỳ mạnh mẽ trong các tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Và ngày nay khi bộ phim võ thuật đang dần suy tàn, màn trình diễn bộ phim Anh hùng dạ điêu của Tiêu Chiến thực sự khiến người ta cảm thấy nó khó khăn như thế nào. Mọi người nói rằng phim võ thuật đã chết, nhưng Tiêu Chiến lại dẫn đầu khán giả để đắm mình vào đó một lần nữa, cảm nhận sức hấp dẫn độc đáo của võ thuật Trung Hoa trong môi trường tuyệt vời này. Quách Tĩnh không chỉ còn là một nhân vật văn học nữa, anh ấy còn là hiện thân của tinh thần dân tộc. Tiêu Chiến đã tái hiện lại vai diễn này và thổi vào anh ấy một sức hút và sức sống mới. Với Tiêu Chiến, Quách Tĩnh không chỉ là một vai diễn mà còn là một phần con người của anh ấy. Cho nên để đạt được kết quả tốt nhất, Tiêu Chiến cũng đã bỏ ra rất nhiều công sức, dành ra mấy tháng để luyện tập. Quay bộ phim Anh hùng dạ điêu giống như là tự mình ghi danh vào một lớp học huấn luyện. Học tiếng Mông Cổ mất rất nhiều công sức, và khi bắt đầu học tiếng Mông Cổ, anh ấy cảm thấy như đang đọc một cuốn sách khó hiểu. Anh ấy thường nhầm lẫn các phát âm và gần như sụp đổ. Tuy nhiên, anh ấy đã không bằng lòng với việc tìm cho mình một diễn viên lồng tiếng, bởi vì Tiêu Chiến cảm thấy rằng muốn diễn vai diễn này, trước tiên phải trở thành chính mình, phải tự lồng tiếng Mông Cổ hoàn toàn. Chính vì sự kiên trì của mình mà anh ấy đã được khen ngợi là nói tiếng Mông Cổ chuẩn. Đó là một vinh dự lớn đối với người bản xứ Trùng Khánh học nói tiếng Mông Cổ chuẩn. Đến đây thì không cần phải nói thêm về hàm lượng vàng của nó, vì nó là phim võ thuật sẽ có cảnh chiến đấu tay đôi. Tiêu Chiến đã luyện tập sanda và boxing trong quá trình luyện võ, những cú bay của anh ấy rất mượt mà, những cú đấm của anh ấy rất uy lực và chuyển động của anh ấy rất linh hoạt. Thật không may, rất nhiều cảnh chiến đấu tuyệt vời như vậy cũng đã bị cắt bỏ do bất khả kháng như độ dài và thời lượng. Một số kẻ bôi đen thậm chí còn dùng đến điều này để bôi nhọ Tiêu Chiến và nói rằng các cảnh chiến đấu của Tiêu Chiến rất tệ, và thậm chí nói rằng Từ Khắc không thể thiết kế các động tác võ thuật đối với Tiêu Chiến. Những lời tuyên bố như vậy chỉ có thể là nực cười. Công ty làm phim đã nhiều lần phát hành những video hậu trường liên quan, tuy nhiên những kẻ bôi đen cũng đã tận dụng cơ hội này để vui đùa, khiến người ta nghi ngờ rằng đó là đội của đối thủ đằng sau lưng họ. Tiêu Chiến đã cố gắng hết sức trong phần này, nhưng đáng tiếc vì thời lượng có hạn, bộ phim Anh hùng dạ điêu đã xóa bỏ nhiều cảnh quay đặc sắc. Và chẳng hạn như cảnh đội quân viễn chinh về phía Tây, thật ra đáng tiếc là phần cốt truyện này không được trình bày cho mọi người xem. Trong tiểu thuyết gốc, phần này phản ánh tốt địa vị anh hùng vĩ đại của Quách Tĩnh. Lúc đó Quách Tĩnh đã thắng lợi, thừa nhận Hoàng Dung hy vọng Quách Tĩnh sẽ dùng chiến thắng này để hủy bỏ giao ước với Khả Hãn. Khi Quách Tĩnh sắp đưa ra yêu cầu này, ông phát hiện ra rằng hai người con của Khả Hãn muốn thảm sát cả thành phố. Vì một nhóm người mà anh chưa từng gặp này, Quách Tĩnh đã hy sinh bản thân, thay đổi cơ hội duy nhất để thực hiện một điều ước. Từ việc cầu xin Khả Hãn không để anh ấy trở thành hoàng tử Kim Kiếm Phi, trở thành cầu xin Khả Hãn tha cho tất cả những người dân. Sau khi toàn bộ đoạn phim này bị cắt bỏ thì cốt truyện này có vẻ không đầy đủ và thiếu mạch lạc. Đây là một mất mát lớn đối với Tiêu Chiến. Không chỉ có ít cảnh quay đời thường có thể thoáng thấy trong Hàn Tĩnh, mà quan trọng hơn nó còn ảnh hưởng đến cung bậc của nhân vật và không có lợi cho việc khắc họa nhân vật. Và trên thực tế, Tiêu Chiến chỉ là nạn nhân của việc xóa bỏ nhiều tình tiết và các cảnh quay. Hơn nữa, mặc dù số lượng vé đặt trước cho hàng ghế đầu tiên của Anh hùng dạ điêu có hạn, nhưng không khí tại các buổi ra mắt bộ phim rất vui vẻ. Rất nhiều người đã thực sự thích câu nói của Tiêu Chiến rằng
Sau khi mọi thứ thay đổi và trải qua vô vàn chuyện, chỉ cần bạn vẫn là chính bạn. Có thể thấy rằng toàn bộ đoàn làm phim đều có trạng thái tinh thần tốt và không hề cảm thấy buồn bã. Thật không may quá khó để có thể công bằng, bộ phim Anh hùng xạ điêu hiện tại có số điểm là 5.5. Đây là một đòn giáng mạnh và danh tiếng của bộ phim này. Nhưng nếu xem xét kỹ hơn thì thấy rằng trong số 330.000 người đánh giá có hơn 20% chỉ cho 1 sao và một con số bất thường đến đáng kinh ngạc. Sự phân loại này không những không phải ở loại D thông thường mà thậm chí còn trở thành loại F đảo ngược. Ngoại trừ bộ phim dẫn đầu là Na Tra 2, ngay cả bộ phim đứng đầu phòng vé như Thám tử phố tàu 1900 cũng không thể so sánh được với số lượng người đánh giá của bộ phim Anh hùng xạ điêu. Doanh thu phòng vé chỉ bằng 1/3 các bộ phim khác, nhưng số lượng người đánh giá của nó lại là trong số những người xem nhiều nhất. Rõ ràng đây là một lời vu khống trắng trợn và toàn diện khác. Nếu nhiều người đánh giá bộ phim thực sự đã xem phim thì doanh thu phòng vé của bộ phim Anh hùng xạ điêu chắc chắn đã tăng vọt. Nhưng đánh giá 1 sao ác ý này hoàn toàn chà đạp lên sự công bằng và sử dụng sở thích và không thích chủ quan để kìm nén cảm xúc khách quan, để khán giả không thể thấy được sự đánh giá thực sự. Trên thực tế thì nhiều người có rất nhiều thành kiến đối với các ngôi sao thần tượng, đó là lý do tại sao bộ phim này bị chỉ trích rất nhiều. Chỉ vì họ muốn nhìn thấy ảnh chụp màn hình không đúng ngữ cảnh trên Internet và họ đã thốt lên những lời phàn nàn. Nhưng trên thực tế nếu bạn tự mình vào rạp xem phim và hiểu được nguyên nhân và kết quả, bạn sẽ hiểu rằng điều này phù hợp với sự phát triển của cốt truyện và không cần phải chỉ để ra thử nghiệm. Đối với một diễn viên có số lượng người hâm mộ đông đảo như Tiêu Chiến, chất lượng diễn xuất của anh ấy từ lâu đã được nhiều người để mắt đến. Kể từ khi bộ phim Anh hùng xạ điêu ra mắt, đã có rất nhiều lời phàn nàn về cốt truyện bị xóa. Ngay cả blogger có những lời lẽ gay gắt cũng chủ yếu nhằm vào bộ phim Anh hùng xạ điêu, phàn nàn rằng cốt truyện này quá quen thuộc với họ và việc cắt ghép đã gây ra các vấn đề với cốt truyện. Vì sự quảng bá rầm rộ của người hâm mộ Tiêu Chiến, nhiều người qua đường đã đến rạp chiếu phim để xem toàn bộ phim và ấn tượng của họ về kỹ năng diễn xuất của Tiêu Chiến cũng đã thay đổi. Một số thậm chí còn bị gây sốc bởi những pha chiến đấu đầy phấn khích và năng lượng cao. Những chuyên gia như Lý Tùng Vĩ thậm chí còn đánh giá cao bộ phim Anh hùng xạ điêu vì cách diễn giải phim của Tiêu Chiến đã thể hiện một cách sống động qua thế giới trả thù thù hận trong bộ phim Anh hùng võ thuật. Tiêu Chiến đã có danh hiệu là một ngôi sao hàng đầu dường như chỉ nổi tiếng sau một đêm. Tuy nhiên trên thực tế anh ấy đã mất 7 năm để phát triển từ một tiểu yêu trong đám đông trong bộ phim Truy sát quái vật trở thành Quách Tĩnh trong bộ phim của Tử Khắc. Việc thường xuyên trở thành tâm điểm sau chỉ trích mỗi lần ra mắt tác phẩm mới đã không còn ngạc nhiên, nhưng việc đổ lỗi cho màn trình diễn tốt chỉ vì định kiến của mỗi người thì lại quá bất công.